Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 27 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Hôm 26 tháng 8, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris đã rời thủ đô Hà Nội của Việt Nam, kết thúc tốt đẹp chuyến công du chính thức đầu tiên tới Đông Nam Á. Mặc cho thế giới không ngừng lên án những hành động ngang ngược, đe dọa an ninh trong khu vực quốc tế, Trung Quốc vẫn khẳng định nước này tôn trọng luật pháp quốc tế và đề cao sự bình đẳng và hợp tác cùng có lợi giữa các quốc gia trên thế giới. Tuy nhiên, trái với những lời cam kết dĩ hòa vi quý, Bắc Kinh vẫn 5 lần 7 lượt thách thức chủ quyền của các nước láng giềng. Bộ Quốc phòng Nhật Bản vừa cho biết có 3 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào không phận phía tây nam của nước này vào hôm 25 tháng 8. Trung Quốc đang có các cuộc so kè nảy lửa trên mặt trận quân sự, nhưng trên diễn đàn kinh tế thương mại, ông lớn châu Á tỏ ra mềm mỏng hơn, đặc biệt là với đối tác kinh tế quan trọng Hoa Kỳ khi thương mại song phương hai nước liên tục tăng trưởng. Liên quan đến tình hình ở Afghanistan, Mỹ vẫn đang chìm sâu trong chỉ trích và bị sụt giảm uy tín nặng nề sau quyết định rút quân khỏi quốc gia Nam Á này. Mới đây, một cựu đại sứ Afghanistan đã công khai chỉ trích việc Hoa Kỳ rời đi và để lại một mớ hỗn độn sau 20 năm tham chiến. Trong khi Mỹ sa chân vào chảo lửa Nam Á, Nga đã nhanh chóng gia tăng sức ảnh hưởng trong khu vực này nhằm khỏa lấp khoảng trống quyền lực. Tuy nhiên, hiện Moscow vẫn chưa đưa ra lập trường của mình đối với lực lượng Taliban. Những thông tin đáng chú ý khác. Pakistan ngoại giao chớp nhoáng với các nước láng giềng của Afghanistan. Liban triển khai quân đội lên phía Bắc sau bạo lực chết người. Nhân viên y tế Hy Lạp biểu tình phản đối tiêm chủng bắt buộc. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 26 tháng 8, Phó Tổng thống Hoa Kỳ Kamala Harris đã rời thủ đô Hà Nội của Việt Nam, kết thúc tốt đẹp chuyến công du chính thức đầu tiên tới khu vực Đông Nam Á. Trong cuộc họp báo kết thúc chuyến thăm, bà Harris khẳng định Hoa Kỳ hoan nghênh sự cạnh tranh công bằng Bắc Kinh. Nhà Trắng không chủ đích gây xung đột với Trung Quốc, nhưng vẫn sẽ lên tiếng về các vấn đề quốc tế có thể khiến cho Bắc Kinh khó chịu như tranh chấp hàng hải trên Biển Đông. Trung Quốc, Việt Nam, Brunei, Malaysia, Philippines và Đài Loan cùng tuyên bố chủ quyền chồng lấn với các vùng và thực thể ở Biển Đông, nơi có các tuyến vận tải quan trọng đi qua và chứa các mỏ khí đốt cũng như ngư trường phong phú. Trong chuyến thăm Singapore và Việt Nam, bà Harris đã nhiều lần cáo buộc Trung Quốc bắt nạt các nước láng giềng Đông Nam Á. Đáp lại, Bắc Kinh đã đưa ra những lời chỉ trích gay gắt, cáo buộc Mỹ can thiệp vào công việc nội bộ và phá vỡ hòa bình trong khu vực. Chuyến đi của bà Harris đến Singapore và Việt Nam được xem là một phần trong chiến lược hướng đông của Hoa Kỳ nhằm gia tăng sự ủng hộ của các nước trong khu vực, đối phó với tham vọng bá quyền của Trung Quốc. Mặc cho thế giới không ngừng lên án những hành động ngang ngược, uy hiếp nước nhỏ, đe dọa an ninh khu vực và quốc tế, phía Trung Quốc vẫn khẳng khái khẳng định nước này luôn tôn trọng luật pháp quốc tế và chủ nghĩa đa phương dựa trên hiến chương Liên Hợp Quốc, đặc biệt là đề cao bình đẳng và hợp tác cùng có lợi giữa các quốc gia trên thế giới. Cụ thể, trong họp báo hôm 26 tháng 8, Phó Giám đốc Văn phòng Ủy ban Đối ngoại của Trung Quốc Lưu Kiến Siêu đã bác bỏ cáo buộc của một số nước phương Tây rằng Trung Quốc đang xáo trộn trật tự thế giới. Đồng thời, ông Lưu cho rằng trật tự quốc tế dựa trên luật lệ mà các nước phương Tây không ngừng tuyên bố thực chất chỉ là dựa trên hệ tư tưởng và luật lệ riêng của họ, nhằm duy trì sự thống trị của một nhóm quốc gia, không cho các nước đang phát triển có cơ hội chen chân. Vị quan chức cũng nói thêm, chúng tôi chỉ công nhận bộ quy tắc quốc tế và chủ nghĩa đa phương được quy định ở hiến chương Liên Hiệp Quốc vì nó đề cao sự bình đẳng và hợp tác cùng có lợi. Không phải như cách một số quốc gia thực hiện dưới danh nghĩa chủ nghĩa đa phương, nhưng thực chất là chủ nghĩa đơn phương. Ông Lưu mạnh mẽ chỉ trích việc một số quốc gia cáo buộc Trung Quốc bắt nạt, chèn ép các nước nhỏ là không có cơ sở. Ông minh chứng, trên thực tế nhiều sáng kiến mà Bắc Kinh đưa ra đã được nhiều quốc gia đón nhận, chẳng hạn như sáng kiến vành đai và con đường, các nguyên tắc tự do và cởi mở trong thương mại quốc tế. Ông nhấn mạnh không có chuyện Trung Quốc lấn lướt các nước khác, vì nước này luôn thiết lập quan hệ kinh tế và thương mại song phương và đa phương trên cơ sở bình đẳng và đôi bên cùng có lợi. Tuy nhiên, trái với những lời cam kết dĩ hòa vi quý, Bắc Kinh lại 5 lần 7 lượt thách thức chủ quyền của các nước láng giềng. Mới đây, Bộ Quốc phòng Nhật Bản vừa cho biết có 3 máy bay quân sự của Trung Quốc bao gồm một máy bay không người lái đã tiến vào không phận phía tây nam nước này vào hôm 25 tháng 8. Cụ thể, các quan chức Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết có một máy bay không người lái giám sát BZK-005 và 2 máy bay gồm một máy bay trinh sát đã bay qua vùng biển giữa đảo Okinawa và Mitakorima vào sáng và chiều ngày 25 tháng 8. Máy bay không người lái sau đó đã quay đầu trên Thái Bình Dương ở phía nam Okinawa và trở lại biển Hoa Đông. 2 máy bay còn lại đã bay vòng quanh một lúc trước khi rời khỏi không phận Nhật Bản.
Đây là lần đầu tiên cơ quan phòng vệ Nhật Bản công khai xác nhận sự xâm phạm của quân đội Trung Quốc. Hiện cơ quan này đang phân tích mục đích của các chuyến bay do thám trên. Được biết, động thái này diễn ra một ngày sau cuộc tập trận chung của lực lượng phòng vệ Nhật Bản và một nhóm tàu tác chiến sân bay do hàng không mẫu hạm tối tân của Anh, HMS Queen Elizabeth dẫn đầu. Cuộc tập trận diễn ra ở phía nam Thái Bình Dương gần đảo Okinawa, ngay sát khu vực máy bay Trung Quốc do thám. Trung Quốc đang có các cuộc so kè nảy lửa trên mặt trận quân sự, nhưng trên diễn đàn kinh tế thương mại, ông lớn châu Á lại tỏ ra mềm mỏng hơn, đặc biệt là với đối tác kinh tế quan trọng Hoa Kỳ. Trong cuộc họp báo hôm 26 tháng 8, phát ngôn viên Bộ Thương mại Trung Quốc Cao Phong cho biết, các nhóm đàm phán thương mại của Bắc Kinh và Washington vẫn đang duy trì liên lạc bình thường, bất chấp những căng thẳng gần đây giữa hai nước. Trong 7 tháng đầu năm nay, lực lượng hàng hóa Hoa Kỳ song phương giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ đã tăng 40% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, kim ngạch nhập khẩu của Trung Quốc đã tăng 50,4% và kim ngạch xuất khẩu sang Hoa Kỳ tăng 36,9%. Điều này hoàn toàn cho thấy hai nền kinh tế vẫn đang bổ trợ cho nhau. Việc phát triển hợp tác kinh tế thương mại song phương mang lại lợi ích cho cả hai quốc gia, hai dân tộc, ông nói. Ông Cao nói thêm, Trung Quốc luôn tin rằng việc bổ sung áp đặt thuế quan của phía Hoa Kỳ sẽ không có lợi cho cả đôi bên nền kinh tế. Trong khi đó, Mỹ vẫn đang chìm sâu trong chỉ trích và sụt giảm uy tín nặng nề sau quyết định rút quân khỏi Afghanistan. Hôm 25 tháng 8, cựu đại sứ Afghanistan tại Anh, Ahmad Wali Massoud cho rằng người dân nước này đã không còn tin tưởng vào các nước phương Tây, đặc biệt là Hoa Kỳ. Những người từng tuyên bố truy cùng diệt tận chủ nghĩa khủng bố nhưng lại rời đi và để lại một mớ hỗn độn sau 20 năm can thiệp quân sự. Không may khi Afghanistan lại trở thành một quân cờ không hơn không kém, tại thời điểm này, người dân Afghanistan đã quá mất lòng tin. Các nước phương Tây nói chung đã đến quốc gia Nam Á vào 20 năm trước, đã tuyên bố rằng sẽ tiêu diệt tận gốc chủ nghĩa khủng bố, giúp người dân Afghanistan xây dựng cuộc sống tốt đẹp. Nhưng giờ đây, những gì còn lại là một mớ hỗn độn, chúng tôi thật sự không biết nên làm gì tiếp theo. Ông Massoud nói, vào lúc này, người dân Afghanistan vẫn còn một chút hy vọng le lói rằng phương Tây sẽ không bỏ rơi họ và mong đợi được đảm bảo những thứ cơ bản để tồn tại. Nhưng tiếc rằng những điều đó đã không được đáp ứng. Người Afghanistan hy vọng rồi thất vọng và giờ không còn trông mong gì vào các nước phương Tây, đặc biệt là từ Mỹ nữa. Ông nói thêm, vị cựu đại sứ tiếp tục, vào tháng 2 năm ngoái, Mỹ đã ký một thỏa thuận hòa bình mang tính bước ngoặt với Taliban tại thủ đô Doha của Qatar. Trong đó có các yêu cầu đối với Taliban để ngăn chặn bạo lực, đổi lại Mỹ sẽ rút quân khỏi Afghanistan. Tuy nhiên, thỏa thuận này không mang lại hòa bình cho đất nước chúng tôi. Ông Massoud chất vấn liệu có khuất tất gì đằng sau thỏa thuận đó hay không? Tại sao hiệp định được ký kết mà người dân Afghanistan không được sống trong hòa bình, thay vào đó là chiến tranh, thảm họa và bi kịch tàn khốc? Trong khi Mỹ sa chân ở chảo lửa Nam Á, Nga nhanh chóng gia tăng sức ảnh hưởng trong khu vực này nhằm lấp đầy khoảng trống quyền lực. Tuy nhiên, khác với đồng minh thân thiết Trung Quốc, Nga có phần thận trọng hơn khi kết giao với Taliban. Hiện tại, Moscow vẫn chưa đưa ra lập trường của mình đối với Taliban. Hôm 26 tháng 8, ông Dmitry Peskov, thư ký báo chí của Tổng thống Vladimir Putin cho biết, Điện Kremlin sẽ theo dõi, đánh giá cách hành xử của Taliban với người dân Afghanistan và các nhà ngoại giao Nga, rồi mới quyết định có công nhận chính quyền mới của quốc gia Nam Á này hay không. Ông Peskov nói rằng, Nga công nhận Taliban đã hoàn thành quá trình kiểm soát hầu hết lãnh thổ đất nước và nắm quyền ở Afghanistan. Tuy nhiên, nước này đang theo dõi Taliban có đảm bảo an toàn cho người dân Afghanistan và các nhà ngoại giao Nga tại nước này hay không. Ông cho biết Moscow quan tâm đến hòa bình và ổn định Afghanistan và có thể sẽ tiếp tục liên hệ với Washington để bàn về các vấn đề phát sinh ở quốc gia này. Được biết, hôm 25 tháng 8, 4 máy bay quân sự của Nga đã được cử đến Kabul để sơ tán công dân Nga và các quốc gia khác theo lệnh của Tổng thống Vladimir Putin. Trong khi đó, Moscow vẫn tổ chức các cuộc tập trận với Tajikistan để đảm bảo an ninh trong khu vực. Đồng minh của Nga và nước láng giềng phía bắc của Afghanistan là Tajikistan trong tuần này đã tuyên bố không công nhận chính phủ do Taliban nắm quyền. Cuộc khủng hoảng ở Afghanistan sau khi Taliban lên nắm quyền đang khiến cho giới chức các nước trong khu vực vô cùng lo ngại. Trong tuần này, Ngoại trưởng Pakistan Shah Mahmood Qureshi đã có chuyến thăm ngoại giao chớp nhoáng tới Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan và Iran để thảo luận về tình hình ở Afghanistan. Ông Qureshi đã có cuộc gặp với Tổng thống Uzbekistan Shavkat Mirziyoyev và người đồng cấp Abdulaziz Kamilov vào ngày 25 tháng 8, trước khi hội đàm với Tổng thống Turkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedov vào hôm sau ngày 26 tháng 8. Pakistan kêu gọi các nước láng giềng của Afghanistan xích lại gần nhau để giúp Afghanistan sớm đạt được hòa bình và ổn định, đồng thời phối hợp tìm kiếm giải pháp tốt nhất cho Afghanistan trong tương lai, ông nói.
Văn phòng đối ngoại Pakistan đã bày tỏ sự tin tưởng rằng các nước láng giềng có vai trò quan trọng trong việc giúp Afghanistan sớm tái thiết, từ đó đảm bảo an ninh và lợi ích trong khu vực. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác. Hôm 25 tháng 8, một nguồn tin an ninh cho biết Liban đã triển khai quân đội đến một khu vực ở phía Bắc, nơi xảy ra các cuộc tranh chấp về khai thác gỗ khiến 2 người thiệt mạng. Nguồn tin cho biết các cuộc giao tranh xảy ra tại khu vực có nhiều người Hồi giáo dòng Sunni sinh sống, gần các thị trấn Adga al-Atika và Fernandez. Các bên đã sử dụng súng máy hạng nặng và lựu đạn để tấn công lẫn nhau. Tình hình đã được kiểm soát vào hôm 26 tháng 8. Bạo lực đang làm gia tăng quan ngại về tình trạng mất an ninh ở Liban, nơi cuộc khủng hoảng tài chính đang diễn ra trầm trọng. Nguồn tin an ninh cho biết, mặc dù vụ việc không liên quan trực tiếp đến các cuộc khủng hoảng tài chính, nhưng nó cho thấy nhà nước đang mất dần chỗ đứng. Trong một tuyên bố vào tối ngày 25 tháng 8, chính trị gia Sunni Saad al-Hariri nói rằng cuộc xung đột phải chấm dứt và kêu gọi các bên ngừng bắn ngay lập tức. Cuộc khủng hoảng tài chính đã làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu hụt nhiên liệu, đồng thời châm ngòi cho các cuộc bạo loạn khi hàng loạt xe bồn chở xăng dầu bị cướp. Hiện tại, quốc gia Địa Trung Hải này đang rơi vào tình trạng bất ổn nghiêm trọng nhất trong vòng 150 năm qua. Hôm 26 tháng 8, hàng trăm nhân viên y tế Hy Lạp đã tuần hành quanh thủ đô Athens để phản đối chính sách bắt buộc tiêm chủng đối với những người làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Theo đó, những nhân viên y tế chưa tiêm ít nhất một mũi vaccine trước ngày 1 tháng 9 sẽ bị đình chỉ công việc vô thời hạn. Bên cạnh đó, một số biện pháp mạnh tay khác cũng được đưa ra, bao gồm ngừng xét nghiệm miễn phí cho người dân chưa tiêm chủng và buộc những đối tượng này phải trả tiền cho các xét nghiệm hàng tuần. Đó là những nỗ lực của chính phủ Hy Lạp nhằm khuyến khích nhân viên y tế tiêm chủng, từ đó ngăn chặn sự gia tăng số ca nhiễm coronavirus do biến thể Delta. Tuy nhiên, các bác sĩ và y tá tại các bệnh viện công lo ngại rằng những biện pháp hà khắc như vậy chỉ khiến cho công việc của họ trở nên khó khăn hơn. Tiến sĩ Akiri Erotokritou, người tham gia cuộc biểu tình nói, đây là một biện pháp không mang lại hiệu quả gì ngoài việc khiến các bệnh viện công mất đi khoảng 10.000 nhân sự. Các nhân viên y tế đã đình công suốt 4 giờ và hô vang khẩu hiệu. Cuộc đình công này chỉ là khởi đầu trong suốt cuộc biểu tình. Các biện pháp này được đưa ra sau khi Hy Lạp ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 kỷ lục mỗi ngày. Chỉ trong ngày 24 tháng 8, nước này đã phát hiện 4.608 trường hợp dương tính mới. Các nhà chức trách Hy Lạp cho biết, khoảng 6 triệu người trên tổng dân số 11 triệu dân của nước này đã được tiêm 1 hoặc 2 liều vaccine ngừa coronavirus. Nhưng cần thêm 1 triệu người nữa được tiêm chủng mới có thể đạt được miễn dịch cộng đồng. Kể từ đợt bùng phát COVID-19 đầu tiên vào tháng 2 năm 2020, Hy Lạp đã ghi nhận tổng cộng là 566.812 trường hợp nhiễm COVID-19 và 13.466 trường hợp tử vong. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.